Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Điều gì đến rồi sẽ đến, có khởi đầu thì sẽ có kết thúc. Điều quan trọng nhất chính là cái cách chúng ta đón nhận sự kết thúc ấy như thế nào mà thôi. Sau hơn 4 năm ra mắt và khuấy đảo các bảng xếp hạng, vừa qua nhà sản xuất của Kimetsu no Yaiba đã chính thức thông báo phần manga của series này sẽ kết thúc ở chapter 205. Chương 205 là khung cảnh của tương lai, nơi thế hệ sau sẽ xuất hiện và kết thúc mọi thứ. Đó là nước đi mà tại hạ đếch thể nào lường trước được của Gotoge anh em ạ. Thế hệ mới cũng đồng nghĩa tất tần tật những bí ẩn trong quá khứ của Kimetsu sẽ chính thức khép lại. Những bí ẩn luôn tạo ra những giả thuyết và tranh luận. Có thể đó là ý đồ của Gotoge để Kimetsu được nhắc đến nhiều hơn sau khi kết thúc. Ngày hôm nay hãy cùng nhau điểm qua những bí ẩn sẽ chôn sâu mãi mãi khiến fan cực kỳ tò mò trong Kimetsu nha anh em. Đầu tiên đó là sau khi Muzan chết, quỷ có thực sự đã biến mất hoàn toàn chưa? Đó là câu hỏi quan trọng nhất của Kimetsu và rất cần thiết được Gotoge khẳng định chắc chắn câu trả lời. Việc Yoshiro có thể sống sót sau khi chú quỷ bị tiêu diệt là vì anh ta được Tamayo biến đổi, và Tamayo được biết đến là con quỷ đầu tiên thoát khỏi sự kiểm soát của Muzan. Đó cũng chỉ là sự tình cờ bởi ở thời điểm đó Muzan đang suy yếu nhất khi cận kề cái chết trước lưỡi kiếm của Yoruichi. Điều đó dẫn đến nghi vấn sẽ ra sao nếu có những con quỷ khác cũng làm được điều tương tự như Tamayo, thoát khỏi lời nguyền của Muzan. Nhìn khung cảnh thế giới hiện đại, ngẫm đến việc quỷ còn tồn tại cứ khiến tớ liên tưởng đến Ghoul trong Tokyo Ghoul này em ạ. Từ lúc sinh ra, Muzan đã là một đứa trẻ yếu ớt, điều đó không thay đổi kể cả đến lúc hắn trưởng thành. Khi còn là con người, Muzan đã mắc một căn bệnh lạ và được tiên đoán chỉ sống được đến 20 tuổi. Nhưng một cách cứu vãn cuối cùng, thầy thuốc của Muzan đã chế tạo một liều thuốc từ hoa bị ngạn xanh. Trong Kimetsu no Yaiba chapter 127, Muzan từng thừa nhận rằng thứ thuốc biến hắn thành quỷ thực ra chỉ là bản thử nghiệm. Vậy thì từ đâu mà vị lương y chữa bệnh cho Muzan lại nắm trong tay phương thuốc bào chế đáng sợ này? Và trước tiên là ông ta đã tìm thấy bị ngạn xanh ở đâu? Khi mà Muzan đã bỏ ra 1000 năm cùng hệ thống tay sai đắc lực ngày đêm tìm kiếm, vẫn không chút manh mối. Theo nhận định của tớ, rất có thể không phải Muzan mà thầy thuốc của hắn ta mới chính là con quỷ đầu tiên, và ông ta đã biến Muzan thành quỷ bằng cách cho hắn uống máu của mình. Thứ được cho là tạo ra từ bị ngạn xanh chỉ là một truyền thuyết không có thật, được lương y đó vui miệng kể ra mà thôi. Sau khi uống thuốc, cơ thể của Muzan vẫn không biến chuyển tốt hơn, khiến hắn nổi điên và giết chết thầy thuốc của mình. Từ đây mọi thứ bắt đầu thay đổi. Cũng từ đó có giả thuyết cho rằng khi Muzan giết vị lương y kia, hắn đã vô tình cam kết điều gì đó với quỷ dữ, và vật hiến tế chính là máu, linh hồn của người sống. Bí ẩn thứ ba đó là đứa con của Muzan là sinh vật gì? Trong lần đầu Tanjiro gặp Muzan, hắn đang hóa trang thành con người, thậm chí có cả vợ và con. Ngoài Muzan ra thì họ đều là những con người bình thường, từ màu mắt cho đến mái tóc, và chẳng có dấu hiệu gì trong việc họ là quỷ. Vậy câu hỏi đặt ra là đứa bé kia có thực sự là con của Muzan với người phụ nữ đó? Nếu như vậy thì rõ ràng quỷ khi giao lưu phối hợp với người sẽ tạo ra một con người. Một logic nghe có vẻ khá là bảnh nhưng không thuyết phục một chút nào. Chính vì vậy rất có thể vợ và con chỉ là vỏ bọc do Muzan tạo ra. Đó cũng không phải là lần duy nhất Muzan chơi trò này. Trước đây hắn ta từng cải trang thành cậu chủ nhỏ trong một gia tộc khá giàu có để tìm tài liệu về bị ngạn xanh. Ngẫm lại thì thanh niên Muzan này lắm trò vãi anh em ạ. Vợ con lại còn cậu ấm cô chiêu các thứ. Cha của Tanjiro có phải từng tham gia sát kiểu đôi? Bí ẩn sức mạnh của nhà Kamado. Dòng họ Kamado có truyền thống hành nghề đốt củi bán than. Tổ tiên của họ Sumiyoshi tình cờ được Yoruichi truyền thụ hơi thở mặt trời. Để duy trì kỹ năng đó qua từng thế hệ, Sumiyoshi đã quyết định sử dụng nó làm điệu múa gia truyền cúng tế hỏa thần. Vào ngày đầu tiên hàng năm, những truyền nhân sẽ thực hiện điệu múa này từ bình minh đến hoàng hôn. Có lẽ đó chính là lý do vì sao dòng họ Kamado sinh ra đã có thể chất và sự đặc biệt trong dòng máu. Minh chứng rõ ràng nhất là khả năng thích nghi với ánh sáng mặt trời khi biến đổi thành quỷ của cả Nezuko và Tanjiro. Tuy nhiên còn một nhân vật khiến fan rất tò mò, đó là cha của Tanjiro. Trong quá trình phát triển sức mạnh của Tanjiro thì Tanjiro Kamado, cha của cậu, đóng vai trò rất quan trọng. Ông dù đã chết nhưng không ít lần thông não chi thuật cho Tan về điệu múa hỏa thân, thức tỉnh khả năng nhìn xuyên thấu. Trong ký ức của Tan thì cha cậu đã có thể che giấu sự hiện diện tinh thần như cách Tan từng làm trước Akaza, và ông ta cũng có thể sử dụng khả năng nhìn xuyên thấu. Đây là kỹ năng thượng thừa bởi ngay cả trụ cột dù tập luyện đến thổ huyết, mãi về sau họ mới sử dụng được nó. Nếu so sánh về khả năng chiến đấu, cha của Tanjiro dường như cũng sở hữu khả năng PK thượng thừa, cộng với thể lực dẻo dai khi có thể múa quạt, múa cúng hỏa thần từ bình minh đến hoàng hôn. Trong cuộc chiến với Hạ Huyền Ngũ Rui thì Tanjiro cũng có một đoạn hồi tưởng về cha của mình và nhận ra ông cũng có vết sẹo giống như cậu. Từ những điều trên, rất nhiều người đã đặt ra nghi vấn cha của Tanjiro cũng từng tham gia quân đoàn diệt quỷ và ông đã đạt đến ngưỡng sức mạnh có thể kích hoạt ấn diệt quỷ, nhưng không làm điều đó vì nhận ra tác hại của nó. Anh em nghĩ sao về điều này? Lý do vì sao Yoruichi có thể sống tới 80 tuổi? Xét cho cùng thì con quái vật thực sự của Kimetsu chính là Yoruichi.
Người dù đã chết vẫn chi phối cả tương lai khi ám ảnh tâm lý Muzan suốt mấy trăm năm, cho đến khi cận kề cái chết, Orochi vẫn được Muzan ưu ái nhắc đến với cái tên con quái vật ấy. Orochi cũng đánh dấu sự ảnh hưởng to lớn xuyên suốt Kimetsu khi gián tiếp dạy thức thứ 13 hơi thở mặt trời cho Tanjiro thông qua tiềm thức. Kokushibo từng cay đắng nhận định Orochi là kẻ tồn tại ngoài quy luật tự nhiên. Khi sinh ra đã sở hữu ấn diệt quỷ, thức tỉnh khả năng nhìn xuyên thấu khi 10 tuổi. Ấn diệt quỷ là sản phẩm của quá trình rèn luyện gian nan của kiếm sĩ. Để thức tỉnh được nó, chiến binh phải rơi vào trạng thái tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Khi thức tỉnh ấn, tốc độ, sức mạnh, khả năng phản xạ của kiếm sĩ sẽ được gia tăng lên rất nhiều. Nhưng cái giá phải trả cho thứ sức mạnh ấy là kiếm sĩ sẽ chết trước 25 tuổi. Tuy nhiên, Orochi là người duy nhất được biết đến sống tới 80 tuổi dù đã thức tỉnh ấn. Tại sao điều đó lại xảy ra? Có lẽ câu hỏi đó sẽ vĩnh viễn không được trả lời nữa rồi. Những chiêu thức từ hơi thở của các kiếm sĩ là thứ được rất nhiều người xem yêu thích, bởi đây chính là thứ đánh dấu sự công phu của tác giả. Từ việc đặt tên cho đến việc đa dạng hóa những loại hơi thở để cho người xem tìm hiểu và cảm thấy phấn khích mỗi khi thấy được một loại hơi thở hay một chiêu thức nào mới. Hơi thở có 5 loại cơ bản bao gồm viêm, thủy, phong, nham và lôi. Những hơi thở khác đều được phân nhánh từ 5 loại trên. Tuy nhiên sức mạnh của chúng vẫn còn là một bí ẩn đối với người xem. Ngoài ra hơi thở mặt trời cũng không được nhắc đến nhiều, dù cho nhân vật chính là Tanjiro sử dụng khá thường xuyên. Xuyên suốt bộ truyện có quá nhiều loại hơi thở khác nhau, và đây cũng chính là lý do mà chúng bị chống thức khi truyền lại cho nhiều đời sau. Điển hình nhất là việc thực hiện nhất của Kokushibo đã sử dụng hơi thở mặt trăng để chiến đấu, nhưng chỉ thi triển 11 trên 16 thức mà thôi. 5 thức còn lại vẫn bỏ ngỏ và chưa được hé lộ. Người em của âm trụ. Nếu có một video top những đứa em vàng em bạc trong thế giới Kimetsu thì chắc chắn nhiều anh em sẽ kể rành mạch bởi họ đều có vai trò và đất diễn nhất định. Để ý thì khi khai thác nhân vật, nếu người đó có anh em ruột, Gotoge thường có thói quen khai thác luôn cả những người anh em của nhân vật đó như Tanjiro với Nezuko, Sanami với Genya, Kyojuro với Senjuro hay thậm chí cả Kaigaku và Zenitsu. Duy nhất chỉ có một người em trai của Tengen chưa bao giờ xuất hiện. Dù Gotoge có một lần tình cờ nhắc đến anh ta trong lời kể của âm trụ, Tengen xuất thân từ một gia đình ninja với 9 anh em. Khi mẹ của họ bệnh nặng qua đời, cha Tengen vì buồn nên trút hết giận lên đầu các con, bắt họ phải tập luyện điên cuồng đến ngưỡng gần như tẩu hỏa nhập ma. Trong số 9 anh em chỉ có 2 người duy nhất có thể cầm cự và sống sót, đó chính là Tengen và người em út của mình. Nhưng vì hai người có chí hướng khác nhau nên đã đường ai nấy đi. Người em trai đó có thể sống sót cũng có nghĩa là anh ta có sức mạnh tương đương Tengen. Trong trận chiến với Muzan, ở thời khắc khó khăn nhất, nhưng tưởng đó là cơ hội để em trai âm trụ xuất hiện, nhưng điều đó đã vĩnh viễn không xảy ra. Từ những tập đầu tiên của Kimetsu, Gyu và Urokodaki cho chúng ta một cái nhìn tích cực về các trụ cột của sát cử đội. Họ đã hết lòng tin tưởng và luôn tận tâm giúp đỡ anh em nhà Kamado, dù Nezuko là quỷ, sinh vật họ căm ghét nhất trong cuộc đời. Chính vì lẽ đó, Tanjiro đã xem hai thủy trụ này như người thân trong gia đình. Nhưng dù như vậy, Tan hay có lẽ là cả Gyu cũng chưa một lần được nhìn thấy khuôn mặt sư phụ của họ. Đó là một trong những thứ khiến fan cực kỳ tò mò. Trong một vài thông tin ít ỏi moi móc được từ Gotoge, thì lý do cựu thủy trụ đeo mặt nạ bởi ông có một khuôn mặt rất hiền lành, đến nỗi lũ quỷ thường lấy nó ra để làm trò hề châm chọc. Cơ mà quỷ trêu chọc chứ 500 anh em sát cử đội có cho tiền cũng không dám đâu anh em ạ. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau điểm qua những bí ẩn mãi mãi bị chôn giấu khiến fan cực kỳ tò mò trong Kimetsu no Yaiba. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.